mệt rồi. Đúp luôn. Phải ăn 5 gói phải luôn cây rử. Đây luôn hả? Là đúp luôn á. Đánh đi đây. Cho đúp lên á. Đây cũng 5 gói à. Hết sức rồi. Dám rồi. Rồi tao thay mày gói lên. Đang ăn thua không có thêm. Đá thì đang đá mà. Quyên nó còn đang đá với gà cái gói. Cho luôn gói á. Không đó. Chưa? Cay lắm rồi đó. Chưa? Set 2. Chưa. Chưa? Chỉ được chưa không sạch. Nè bên trong đó 8 cây á. Set 2 Linh phát trước. 10 tới. Muốn phát cái gì phát mà không được ai canh sân hết. Canh sân không cho. Chết tôi rồi. Phát kỳ cũng được. Phát giò cũng được. Ai đang 8, ai đang 8. 1-0. Hay quá. 1-1. Chiều nay 2 con gà mà một mình ăn nổi con thì cứ ăn vô tư nha. 2 con mà người ta nhậu dư rồi. Một mình một con là dư ăn à. Cầm dư lại con su rồi. Lại con su bò luôn. Rồi nó ăn đã vô. Ngào nhầm mất luôn. 4 người 2 gà mới đủ chứ. Ai 2-1. Nhậu vô nhà bắt nha. Được chưa? 3-1. Ngoài ngoài. 2 đều. Khô hem. Bà tính la vô mà nhớ trực lại người ta không cho la bỏ luôn con mẹ đi. 4 ngoài. 3-2. Nhớ trật lại tính la vô. Mà nhớ trật lại không cho la thôi. Khó em. Thôi chú Sương cũng không có được la nha, cái băng đó la vô không chạy. 4-2. Nên lại bị bồ tử, bị bồ bỏ hay bị bồ với sao quýt thư của Ninh. Bộ tán tốt này vậy Tân? làm không đứa đi chứ sao lại xì rồi. Đây đánh với anh Thắng là thấy rồi. Tân. Biết như nào chưa? Hay. Anh đi có lạc kìa. Nó có lạc kìa. Giờ nghĩ anh nghĩ nó kèo nói không? Nào đấy, nó quay đó. Anh Sương gì tới em với mất kiến được không? Không có ăn nằm mà lấy cho. Ê, rồi giao lưu. Dạ. Đâu cái sân dùng trong hay dùng không có ăn nằm lấy mà kìa, tao kêu đang nằm lấy rồi. Đó. Cái đó đầu không dám đá. Sao thấy không? Đây, đi đâu đây? Gì? Thôi để tự mình cắt chơi Rồi, rồi. không để. Anh nói hả? Có 2 gói nữa phải không? Đây là chạy vô, ngủ á, chạy luôn á. Còn 5 gói. 5 gói nha. Không gà già má cá đây nè, đó. 5 gói rồi á. Bên kia kìa. Nha. Thiệt đó nha, chứ có nhỏ đâu. Thiệt đó. 4-2 tiếp tục. La người ta nhà đéo có tiền đền đâu rồi chủ. Bỏng Chỉ người ta. Anh Công ơi, ngoài xa là anh Sáu thua đủ quá nha. Người ta không cho la mà đứa đó giá phụ nó nhỏ nhỏ ha. 400. 3-4. đừng ai la hết, không đánh mất đâu mà đừng la. Không có canh gì hết á. Cứ đi ta đánh. Đâu mà.
Trời trái banh nó hay. Cây này hiền quá. Canh mất cây đi. 4 ngoài, điểm công 5-3. Qua đang sáng không? Đang sáng đồng đối. Ba cái mày kinh đâu mà cũng mấy đứa không căng mà nói chị ai với anh đâu, anh gọi gù gù hoài đâu. Trời ơi. Dài đâu dài. 4-5. Mấy cây này lên đây. 4-5. Quốc. Đây nè. 6-4. Ăn 5 cây á. Để bữa nào lên khỏe cáp được 10-20 ha. Quay mới đã. Đó. 5-6. Đừng đến mấy cái banh nữa treo lên trời vậy mà nó vô không. Ác thiệt. Nói đồ mà. Có ai dám canh đâu. Có ai dám canh đâu. Không ai dám nói. 400. Cái banh là anh Hương anh 2.000 qua chưa tới không? 7-5. Đâu dám la. Đâu cho la đâu mà. 7-5. Nói đồ má cái sườn. 8-5. ông với ông thị già tôi với bất kiến luôn. Đó. Được. Đánh với thằng Kim với thằng kia còn không được. Anh luôn đây. Má, đá gì đâu phục trời. Công hả? Thầy giáo dạy sao quýnh vậy đi. Thấy à nơi 6-8. 400. Đây nhìn không thấy. 6-8. Trái tay với lúc tay đây. Trong liếp. 6-8. anh tầm anh tôi cho ta. Điểm công 9-6. Sao? Lên đó ngoài á? Bên đó ngoài gì nữa? Bên đó ngoài khúc. Lục ký. Lục ký. Chết rồi. Bên đó lục ký lục băng. Tâm lên nha. 7-9. Tâm. Tạm 9 nha. Chưa biết cái gì nha. Tám 9. Đánh từ cây kìa đây không? Đánh từ cây bên đây. Đánh chính là 1-2 gần chơi hả? Đánh từ cây à? 1-2. 1-2. Mới đá từ chứ. Lại cái sàn đó. Ngoài luôn. Công hắn 10. 8. Khó quá. Nhiều kèo vui vui vậy.